Chào các bạn. Hiện mình đang ở trên cầu treo Kinh 6000, đoạn ủy ban của xã Ninh Hòa, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Đây là kênh sáng ngang dừa cầu Sập. Bên trái là dãy nhà người dân trên tuyến đường tỉnh 978. Bên phải là tuyến lộ nông thôn chạy ven theo kênh sáng ngang dừa cầu Sập. Hôm nay mình xin mời các bạn cùng khám phá trải nghiệm tuyến đường nông thôn từ xã Ninh Hòa đến xã Ninh Quới A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu cùng với mình nhé. Đi hết địa bàn của thị trấn Ngang Dừa trên tuyến lộ nông thôn ven theo kênh sáng ngang dừa cầu Sập thì bắt đầu vào địa bàn của xã Ninh Hòa, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Đây là địa bàn của xã Ninh Hòa, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu trên tuyến lộ ven kênh sáng ngang dừa cầu Sập. Hôm nay mình xin mời các bạn cùng trải nghiệm khám phá tuyến đường nông thôn từ xã Ninh Hòa đến xã Ninh Quới A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu trên tuyến lộ ven kênh sáng ngang dừa cầu Sập để xem những hình ảnh của tuyến đường này cùng với mình nhé. Tuyến đường nông thôn từ xã Ninh Hòa đến xã Ninh Quới A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu ven theo kênh sáng ngang dừa cầu Sập có chiều dài khoảng 9 km. Hiện mình đang đi trên địa bàn của xã Ninh Hòa, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Tuyến đường nông thôn chạy song song với tuyến đường tỉnh 978 ở bên kia sông. Ninh Hòa là một trong 9 đơn vị hành chính cấp xã của huyện Hồng Dân. Huyện Hồng Dân có 9 đơn vị hành chính cấp xã gồm một thị trấn Ngang Dừa là huyện lỵ và 8 xã là Lộc Ninh, Ninh Hòa, Ninh Quới A, Ninh Thành Lợi A, Vĩnh Lộc và Vĩnh Lộc A. Về lịch sử của xã Ninh Hòa, từ năm 1976 đến nay, ngày 25 tháng 7 năm 1979, Hội đồng Chính phủ ban hành quyết định điều chỉnh địa giới một số xã của huyện Hồng Dân thuộc tỉnh Minh Hải. Lúc này, xã Ninh Hòa được chia thành 2 xã, lấy tên là xã Ninh Hòa và xã Hòa Lợi. Đến ngày 9 tháng 11 năm 1990, xã Hòa Lợi được sáp nhập vào xã Ninh Hòa. Đến ngày 25 tháng 9 năm 2000, Chính phủ Việt Nam ban hành quyết định điều chỉnh địa giới huyện Hồng Dân để thành lập huyện Phước Long của tỉnh Bạc Liêu. Theo đó, xã Ninh Hòa thuộc huyện Hồng Dân cho đến nay. Hiện nay xã Ninh Hòa gồm có 9 ấp là Ninh An, Ninh Định, Ninh Phước, Ninh Thành 1, Ninh Thành 2, Tà Ben, Tà Ki, Tà Ốc và Vĩnh An.
xã Ninh Hòa có diện tích là 59,01 km vuông. Dân số năm 2022 là 22.607 người. Mật độ dân số đạt 383 người trên 1 km vuông. Người dân sinh sống dọc trên tuyến đường cũng rất đông. Kinh tế người dân nơi đây chủ yếu là làm nông nghiệp, trồng lúa, hoa màu và kinh doanh các dịch vụ thương mại. Đây là cầu treo Kinh 6000. Bên kia là ủy ban của xã Ninh Hòa trên đường tỉnh 978.
đi hết địa bàn của xã Ninh Hòa. Đến đây là địa bàn của xã Ninh Quới A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu, trên tuyến lộ ven kênh Sáng Ngang Dừa, Cầu Sập. Xã Ninh Quới A nằm ở phía đông nam huyện Hồng Dân, cách trung tâm huyện khoảng 12 km. Về lịch sử của xã Ninh Quới A, ngày 25 tháng 7 năm 1979, xã Ninh Quới A được chia thành 3 xã là Ninh Quới A và Ninh Quới B. Ngày 9 tháng 11 năm 1990, xã Ninh Quới A và xã Ninh Quới B được sáp nhập vào xã Ninh Quới. Ngày 6 tháng 11 năm 1996, tỉnh Minh Hải được chia thành 2 tỉnh là tỉnh Bạc Liêu và tỉnh Cà Mau. Khi đó xã Ninh Quới thuộc huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Đến ngày 25 tháng 8 năm 1999, xã Ninh Quới A được thành lập trên cơ sở 3.691 ha diện tích tự nhiên và 14.047 người của xã Ninh Quới. Ngày 25 tháng 9 năm 2000, huyện Phước Long được thành lập trên cơ sở tách một phần diện tích và dân số của huyện Hồng Dân và xã Ninh Quới A thuộc huyện Hồng Dân cho đến nay. Hiện nay, xã Ninh Quới A gồm có 10 ấp là Ninh Chài, Ninh Chùa, Ninh Hiệp, Ninh Hòa, Ninh Lợi, Ninh Tiến, Ninh Phước, Ninh Thành, Ninh Thạnh, Ninh Thuận. Xã Ninh Quới A có diện tích là 40,70 km². Dân số năm 2022 là 18.340 người. Mật độ dân số đạt 450 người trên 1 km². Ngày 16 tháng 1 năm 2023, xã Ninh Quới A được công nhận đạt tiêu chuẩn đô thị loại 5.
Đến đây là hết tuyến đường nông thôn, ven theo kênh sáng ngang dừa Cầu Sập. Bây giờ mình qua cầu treo để đi theo tuyến lộ ven kênh sáng Phụng Hiệp. Bên kia là chợ xã Ninh Quế A, huyện Hồng Dân. Đến đây mình cũng xin tạm dừng. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.